Cứ mỗi lần xung đột ở Iran nổi lên thì người ta lại nhắc đến eo biển Hormuz, một nơi mà vận chuyển xăng dầu rất quan trọng của toàn cầu. Eo biển Hormuz nằm giữa Iran và Oman, chiều rộng chỗ hẹp nhất chỉ khoảng 33 km, nhưng mỗi ngày có hàng chục triệu thùng dầu đi qua. Nó giống như một cái cổ chay của năng lượng toàn cầu. Không chỉ có dầu thô, nơi đây còn là tuyến vận chuyển khí hóa lỏng tự nhiên cực kỳ quan trọng. Riêng Qatar, một trong những nhà xuất khẩu khí hóa lỏng tự nhiên lớn nhất thế giới, thì gần như là toàn bộ khí hóa lỏng của họ phải đi qua đây. Mỗi ngày có hàng nghìn tàu hàng và tàu dầu di chuyển qua vùng đất này. Và chính vì vậy, từ hàng chục năm nay, những nhà hoạch định chiến lược trên thế giới luôn đặt ra một câu hỏi. Có cách nào để bỏ qua eo biển Hormuz hay không? Hay nói đơn giản hơn, liệu có thể đào một con kênh hoặc là xây một tuyến đường mới để vận chuyển thay thế cho eo biển này? Từ đó thì không cần phải lo ngại đến chuyện eo biển này bị phong tỏa, không cần phải lo ngại đến chuyện làm cách nào để đi qua đây một cách an toàn và giá dầu trên thế giới không bị leo thang. Các nước xuất khẩu được dầu, xuất khẩu được khí rồi thì cứ vận chuyển thoải mái, không phụ thuộc vào eo biển Hormuz. Ý tưởng đó thực ra đã được nhắc đến rất nhiều lần. Từ thập niên 1970, khi khủng hoảng dầu mỏ bùng nổ, các chiến lược gia năng lượng đã bắt đầu suy nghĩ về việc giảm phụ thuộc vào eo biển Hormuz. Bởi vì nói gì thì nói, cái việc mà cả thế giới phụ thuộc vào một eo biển là quá rủi ro. Một trong những ý tưởng táo bạo nhất đó là đào một con kênh xuyên qua bán đảo Ả Rập như ở trong hình. Nghe có vẻ giống câu chuyện của kênh đào Suez hay là kênh đào Panama, nhưng ở Trung Đông bài toán khó hơn nhiều. Bởi vì để bỏ qua eo biển Hormuz, con kênh này sẽ phải nối vịnh Ba Tư với biển Ả Rập hoặc vịnh Oman. Nếu nhìn vào bản đồ, bạn sẽ thấy khu vực này toàn là sa mạc, núi đá và địa hình thì cực kỳ khắc nghiệt. Một số nhà nghiên cứu từng đề xuất con kênh đi qua Ả Rập Xê Út, UAE hoặc Oman. Tuyến kênh giả tưởng này nếu thực sự được xây dựng có thể dài từ khoảng 900 cho đến 1.000 km, tùy theo tuyến đường cụ thể mà các kỹ sư lựa chọn. Con số này nghe có thể hơi khó hình dung, nhưng nếu đem so sánh với những kênh đào nổi tiếng trên thế giới thì thực sự sẽ thấy khác biệt rất rõ ràng. Chẳng hạn kênh đào Suez ở Ai Cập, một trong những công trình hạ tầng vĩ đại nhất của thế kỷ 19, chỉ dài chưa đầy 200 km. Trong khi đó kênh đào Panama, công trình làm thay đổi toàn bộ giao thương giữa Đại Tây Dương và Thái Bình Dương, thậm chí còn ngắn hơn, chỉ khoảng hơn 80 km. Như vậy nếu so sánh đơn giản, một con kênh đào để tránh eo biển Hormuz sẽ dài gấp 5 đến 10 lần những công trình vốn đã được coi là kỳ quan kỹ thuật của thế giới. Điều đó có nghĩa là quy mô thi công sẽ lớn hơn rất nhiều, không chỉ là đào một con kênh mà gần như là cắt ngang một phần của bán đảo Ả Rập. Với chiều dài như vậy, công trình này có thể đi qua nhiều loại địa hình khác nhau, sa mạc, cao nguyên cho đến những dãy núi khô cằn. Chỉ riêng việc khảo sát địa chất và thiết kế từng tuyến đường đã có thể mất nhiều năm, thậm chí là nhiều chục năm. Nhưng chiều dài mới chỉ là một phần của câu chuyện. Kênh đào này còn phải đủ rộng và đủ sâu để phục vụ loại tàu dầu khổng lồ đang chiếm vai trò chủ lực trong thương mại năng lượng toàn cầu. Những tàu chở dầu loại siêu trường siêu trọng này thực sự là những con quái vật của đại dương. Mỗi chiếc có thể dài từ 330 cho đến 340 mét, tức là bằng khoảng 3 sân bóng đá đặt nối tiếp nhau. Chiều rộng có thể hơn 60 mét, tức là bằng chiều rộng của một sân bóng đá. Và khi đầy hàng, chúng có thể chở tới 2 triệu thùng dầu thô. Để mà một con tàu như vậy di chuyển an toàn không bị mắc kẹt, thì kênh đào này phải có độ sâu tối thiểu khoảng 30 mét. Nếu nông hơn, đáy tàu có thể chạm đáy khi tàu chở đầy dầu. Ngoài độ sâu, chiều rộng của kênh cũng phải đủ lớn để tàu có thể xoay trở, tránh nhau hoặc xử lý những tình huống khẩn cấp, những tình huống cồng kềnh. Vì vậy thì nhiều cái tính toán cho rằng mặt kênh cần rộng khoảng từ 200 cho đến 400 mét, thậm chí ở những đoạn có lưu lượng tàu cao thì phải rộng hơn nữa. Khi nhân con số này với chiều dài gần 1.000 km, quy mô đào đất đá trở nên khổng lồ. Chỉ riêng việc tạo một cái rãnh nước sâu khoảng 30 mét, rộng vài trăm mét và dài gần 1.000 km đã đòi hỏi phải di chuyển hàng chục tỷ mét khối đất đá. Để dễ hình dung, lượng đất này tương đương với việc đào bỏ cả một dãy núi nhỏ và trải dài suốt nhiều trăm km. Chưa kể, việc đào kênh không chỉ đơn giản là xúc đất lên rồi đổ đi. Người ta còn phải gia cố bờ kênh, phải chống sạt lở, phải xây dựng hệ thống dẫn nước, phải có cảng trung chuyển, phải có trạm điều tiết giao thông. Trong cái môi trường sa mạc nóng bỏng ở Trung Đông, việc vận hành một công trình khổng lồ như vậy còn khó hơn rất nhiều so với các dự án tương tự ở những nơi có khí hậu ôn hòa. Nhiệt độ mùa hè có thể lên đến 45 rồi là 50 độ C, cát bụi dày đặc và nguồn nước ngọt thì khu vực này rất khan hiếm. Nên tất cả những yếu tố này cộng lại, người ta sẽ thấy rõ vì sao nhiều chuyên gia coi dự án kênh đào thay Hormuz là một trong những công trình xây dựng tham vọng nhất trong lịch sử loài người mà loài người dám nghĩ tới.
Quy mô của nó không chỉ vượt qua những kênh đào nổi tiếng hiện nay mà còn tiệm cận với những siêu dự án hạ tầng lớn nhất của thế kỷ 21. Nhưng đó mới chỉ là ý tưởng ở trên bản vẽ. Khi bước ra khỏi bản vẽ và nhìn vào thực tế, địa hình, kinh tế và chính trị ở Trung Đông, mọi thứ trở nên phức tạp hơn nhiều. Một con kênh dài gần 1.000 km không chỉ là câu chuyện của kỹ thuật mà còn liên quan đến tiền bạc, môi trường, an ninh, quan hệ giữa nhiều quốc gia trong khu vực. Nếu mà nói đơn giản đào qua một nước đã khó thì đào qua nhiều nước còn khó hơn. Và hãy đi cụ thể vào từng khó khăn của nó, so sánh với những kênh đào mà loài người từng thực hiện. Khó khăn đầu tiên chắc chắn rồi phải là địa hình khắc nghiệt của bán đảo Ả Rập. Bán đảo Ả Rập thì không giống như Ai Cập nơi đào kênh đào Suez, không giống như Panama nơi đào kênh đào Panama. Ở Ai Cập, phần lớn kênh đào Suez chạy qua vùng đất tương đối bằng phẳng. Ở Panama dù có núi nhưng chiều dài không phải là quá lớn. Còn ở bán đảo Ả Rập, địa hình rất phức tạp. Phần lớn khu vực này là sa mạc với vùng đất đá khô cằn xen kẽ với các dãy núi. Ví dụ như là dãy núi Haza ở Oman cao tới hơn 3.000 mét. Nếu mà đào qua cái dãy núi này, bạn không chỉ đào cát, bạn phải phá đá, phải phá núi, như kiểu là đào qua dãy núi Hoàng Liên Sơn của Việt Nam. Chưa kể nhiệt độ ở khu vực này thì rất lớn. Máy móc, thiết bị và công nhân đều phải hoạt động trong điều kiện cực kỳ khắc nghiệt. Làm gì mà có thứ thay được con người hoàn toàn. Đó là chưa kể nguồn nước. Khi đào kênh thì cần một lượng nước khổng lồ để duy trì mực nước ổn định. Nhưng khu vực này là một trong những nơi khô hạn nhất thế giới. Mọi thứ trở nên phức tạp hơn rất nhiều so với những gì chúng ta tưởng tượng ban đầu và nhìn thấy ở trên bản đồ. Khó khăn thứ hai là chi phí khổng lồ. Đừng tưởng những nước ở chỗ này nước nào cũng giàu mà họ ngại cái việc bỏ tiền ra để đào kênh. Chi phí chính là yếu tố khiến dự án kênh đào Hormuz chết ngay từ trên giấy. Hãy nhìn vào vài con số. Ví dụ như là việc mở rộng kênh đào Panama gần đây tiêu tốn khoảng 5,7 tỷ đô. Kênh đào Suez mở rộng tốn khoảng 8,5 tỷ đô. Nhưng đó là những dự án tương đối ngắn và chúng ta đang chỉ nói đến việc mở rộng. Nếu đào một con kênh dài 1.000 km, chi phí đó có thể lên đến hàng trăm tỷ đô. Một số ước tính thậm chí cho thấy con số này có thể vượt 500 tỷ đô rồi lên đến cả 1.000 đô. Đó là mức chi phí tương đương với GDP của Việt Nam, tức là 500 tỷ đô. Và đó mới chỉ là chi phí xây dựng, nói đến cái phần xây dựng thôi, chưa kể đến bảo trì, vận hành và an ninh hàng năm cũng cực kỳ lớn. 1.000 km thì phải bảo trì cả 1.000 km, phải vận hành cả 1.000 km và an ninh cả 1.000 km đấy. Khi so sánh với phương án đơn giản hơn như là xây đường ống dầu thì nhiều quốc gia thấy rằng đào kênh này là quá tốn kém. Vì kênh đào thì quá khó, đào kênh thì quá tốn tiền nên các nước Trung Đông đã chọn một giải pháp khác, đó là đường ống dầu xuyên sa mạc. Đây là cách hiệu quả hơn nhiều. Ví dụ như là đường ống Đông Tây của Ả Rập Xê Út. Đường ống này thì dài khoảng 1.200 km, nối các mỏ dầu ở Vịnh Ba Tư với cảng Jabu trên Biển Đỏ. Công suất của đường ống này là vào khoảng 5 triệu thùng dầu mỗi ngày. Nói cách khác, nếu eo biển Hormuz bị phong tỏa, Ả Rập Xê Út vẫn có thể xuất khẩu dầu qua Biển Đỏ. Nhưng đó là chỉ riêng Ả Rập Xê Út. Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất cũng có một tuyến tương tự, đó là đường ống mang tên Habsan Fujairah. Đường ống này dài khoảng 360 km. Tuyến này thì đưa dầu từ nội địa của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất ra một cảng gọi là cảng Fujairah nằm trên vịnh Oman, hoàn toàn bỏ qua eo biển Hormuz. Công suất của nó là khoảng 1,5 triệu thùng dầu mỗi ngày. Nhờ các đường ống như vậy, một phần dầu từ Trung Đông vẫn có thể đi vòng qua eo biển Hormuz. Nhưng chỉ là một phần nhỏ thôi, bởi vì một phần lớn thì vẫn phải đi qua eo biển này. Gần đây thì có một trong những dự án kênh từng gây chú ý nhất Trung Đông, đó là kênh đào Sanwa. Dự án này được đề xuất cách đây gần chục năm. Nó không nhằm thay thế eo biển Hormuz hoàn toàn, nhưng có ý nghĩa rất lớn. Kế hoạch là đào một con kênh dài khoảng 60 km dọc theo biên giới giữa Ả Rập Xê Út và Qatar. Nếu hoàn thành, Qatar sẽ trở thành một hòn đảo hoàn toàn. Chi tiết sẽ được nói trong một video khác. Như vậy có thể thấy rằng sau hàng chục năm bàn bạc, thực tế vẫn không thay đổi nhiều. Eo biển Hormuz vẫn là tuyến vận chuyển dầu quan trọng nhất của thế giới. Trong tương lai, công nghệ xây dựng có thể thay đổi mọi thứ. Những dự án khổng lồ đã được các quốc gia Trung Đông thực hiện cho thấy họ sẵn sàng đầu tư hàng trăm tỷ đô la Mỹ cho hạ tầng. Và nếu một ngày nào đó xuất hiện một siêu kênh đào nối vịnh Ba Tư với biển Ả Rập thì đó sẽ là một công trình kỳ vĩ của thế kỷ. Nó có thể thay đổi hoàn toàn bản đồ năng lượng của thế giới. Nhưng cho đến hiện nay, cho đến ngày hôm nay thì mọi ý tưởng vẫn đang nằm trên giấy. Địa hình, chi phí, chính trị là ba rào cản khổng lồ. Địa hình thì khó, chi phí thì lớn, chính trị thì phức tạp. Vì vậy nên ít nhất trong vài thập kỷ tới, eo biển Hormuz vẫn sẽ giữ vai trò của mình, một vai trò không thể thay thế. Một dải nước hẹp chỉ vài chục km nhưng lại là mạch máu năng lượng của cả hành tinh. Và đó cũng là lý do vì sao mọi biến động ở eo biển Hormuz, dù chỉ là một vụ va chạm tàu hay một căng thẳng quân sự nhỏ, cũng đủ khiến cả thế giới phải nín thở theo dõi,
chứ đừng nói đến việc chặn cả cái eo biển này. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này với bình luận viên Hải Thanh Story. Mong rằng các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ kênh bằng cách nhấn nút đăng ký kênh, nhấn like và nhấn chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.